Khi vào viện nằm á, thì vài ngày nữa là đến sinh nhật của bé. Ở bệnh viện thường chưa có tổ chức, tuy nhiên là có cùng với gia đình chung vui cùng ở trong khoa luôn, các bạn điều dưỡng hay là bác sĩ gì đó, thì tất cả cùng chúc có sức khỏe cho bé hoặc là chụp những cái bôi hình để làm kỷ niệm. Họ không chỉ là người điều dưỡng, chăm sóc cho những vết thương, mà còn là người mẹ thắp sáng tình yêu thương cho các bệnh nhân nhi. Lúc mà mình tiêm thuốc cho con á, mình chỉ cần mặc áo màu trắng thôi là bé đã cảm thấy rất là sợ rồi. Mình vẽ một cái hình gì phía trên cái băng keo, sau đó mình nói con ơi đưa tay đây, cô tiêm cho con thỏ nha, hay là cô cho con thỏ uống nước nha. Thì có nhiều bé tò mò, mấy bé sẽ đưa cái tay ra cho mình và sau đó là mình sẽ làm cái động tác của mình, đó là bơm thuốc, chích thuốc cho con. Năn nỉ em cũng không chích, kiểu nào em cũng không chích. Em nói là tuần sau em mới chích, còn không thể chích hôm nay. Còn tuyên bố một câu là từ giờ trở đi không bao giờ nghe một ai nữa hết. Xã hội này rất là nhiều người lừa dối, nhưng mà cuối cùng thì mũi tim mình vẫn thực hiện được. Trong cái thời gian làm việc thì cũng đi thăm rất là nhiều bệnh nhân. Thật sự là họ rất là khó chịu, ngứa ngáy và là rất là bức bối và nóng nảy với điều dưỡng luôn. Đó mình tìm hiểu nguyên nhân. Do vấn đề là họ chưa có được vệ sinh thân thể, vệ sinh đầu, tóc. Thì lúc đó thì mình tự nhiên sáng kiến ra cái xe gội đầu. Thì lúc đầu là thật sự là mới nói với trưởng khoa và các bác sĩ trong khoa thì họ nói chung họ phản đối là cái này dùng cho spa chứ bây giờ trong bệnh viện ai dùng cái này. Cũng có đề xuất lên ban giám đốc. Lúc đầu thì bác cũng có cái sự nghi ngờ, nếu mà cải tiến ra cái này người bệnh có nhu cầu không. Cũng thuyết phục bác. Cái mục tiêu hàng đầu nó phải đem lại cái sự hài lòng và cái cảm giác thoải mái cho người bệnh. Bác cũng đồng ý. Sự hài lòng của người bệnh là mục tiêu hàng đầu và niềm vui của người điều dưỡng trong quá trình chăm sóc bệnh nhân. Khi mà gội xong, cảm giác của bệnh nhân rất là thoải mái, dễ chịu, rất là sung sướng. Nói chung là nó rất là phê luôn á, vô mốt luôn ạ. Thậm chí bệnh nhân còn bo tiền cho mình luôn. Nhưng mà thực sự là mình không thể nhận được. Cái mục đích của mình đó là mang đến cái sự hài lòng cho người bệnh và để cho người bệnh cảm giác thoải mái khi mà nằm điều trị tại cái bệnh viện Ý Tô này. Thì cũng có nhiều người bệnh nhân họ muốn có yêu cầu là sơn lại cái móng tay, nhuộm cả tóc luôn. Trong tương lai thì cũng mong muốn là nó sẽ có nhiều cái dịch vụ hơn. Mỗi lần chú có bệnh là chú đều ở với Bạc Liêu, chú chạy lên trên đây. Chú chỉ có cái bệnh là viêm dạ dày thôi. Vừa Tết đợt rồi nè, chú gửi cho anh một bọc đồ ăn. Chú gửi cho anh khô, tôm khô với khô cá kèo này kia, chú nói là gửi cho anh để ăn Tết. Cô nói biết là mua đồ này nọ rồi đó, gửi vô là ở đây sẽ không có nhận. Gửi tiền thì càng không rồi. Nên đó là cô nói là phải đợi trái cây trong vườn nhà chính đó, cái cô gửi vô. Mấy lần sau thì lại gửi chôm chôm, gửi nhãn, gửi cam. Vậy đó, bà mất rồi mà cô cứ gửi đồ ăn vô hoài vậy đó.
cô quý nên cô gửi hoài. Cô Dung là ở chỗ nào bà muốn gặp cô Dung, nhưng mà ra thì vô tình gặp, bà mừng mà bà hạnh phúc lắm. Bà nằm 7 ngày thôi nhưng mà bà là lớn tuổi, bà không muốn ăn này, người nhà chăm sóc thì bà không có thích đút cho bà ăn này, rồi là nhiều khi là bà vùng vậy, rồi có những cái đó thì có sự thuyết phục của mình, rồi có sự đồng cảm của mình, rồi mình xem bà giống như ba của mình, thành ra là bà cũng ấn tượng với mình và bà quay lại nhớ mình và bà gọi tên mình. Cảm thấy là hạnh phúc. Hôm đó nhận trực 10 bệnh nặng ở trong phòng nhưng mà mình cảm thấy là rất là nhẹ nhõm và vui mừng. Thành ra những cái đó làm động lực cho mình để mà có những cái ngày tiếp theo công việc tốt đẹp. Hạnh phúc trong công việc của em đó là được thấy người nhà và bệnh nhân họ xuất viện và họ tươi cười với mình, họ cảm ơn mình. Đó là niềm vui và hạnh phúc lớn nhất của em. Đi làm vô ngày nào mà cảm giác bệnh của mình chăm đó, được bác sĩ cho cái lệnh chuyển khoa thôi, trời ơi nó mừng muốn rớt nước mắt. Tại vì chăm sóc bệnh mà bệnh mình khỏe, bệnh mình được chuyển ra ngoài để có cơ hội đi về nhà nhanh hơn đó, thì nó mừng hơn, vui hơn. Có những bé gọi các cô trong khoa là mẹ. Đó là cái tình cảm, thật sự đó chính là tình cảm chứ không phải là một em bé nào ở bên ngoài tự nhiên gọi mình là mẹ đâu, không có đâu. Nhưng mà đây là tình cảm của bé và gia đình của bé dành cho mình. Nên có những em bé mà gia đình cho gọi là mẹ thì đó là hạnh phúc. Thì dịch vừa rồi Mỹ Đà Nẵng thì với cái sự chỉ đạo của bệnh viện cũng như cái sự nhiệt huyết, nhất là các anh chị em điều dưỡng sống khá sẵn sàng chỉ thấy nhau trực phân luồng bệnh này, rồi là khai báo y tế này, làm rất là bài bản. Xung phong tham gia điều trị Covid ở bệnh viện Dã Chiến Hòa Vang đó, cũng 1 tháng rồi luôn đó. Và tham gia lấy bệnh phẩm để xét nghiệm Covid ở cộng đồng. Trong cái quá trình chống dịch mình cũng được cách ly ở đấy 14 ngày ở bệnh viện đấy mà, vừa làm việc ở đấy vừa ở đấy, nhưng mà không sao hết. Họ cách ly với gia đình, cách ly với xã hội, nhưng họ không cách lòng, luôn hy sinh và đồng lòng cùng nhau ở tuyến đầu chống dịch. Nghệ sĩ ở đây chỉ được bệnh nhân công nhận thôi. Được đồng nghiệp xung quanh công nhận thôi, là phải chứng minh cho họ biết là chị là một nghệ sĩ tài năng trong lĩnh vực điều dưỡng. Người bệnh mà đến với mình mà còn hơn người thân của mình nữa, thì mình vừa là làm người con này, vừa làm người mẹ, vừa làm người cháu này, làm tất cả các bổn phận, rồi làm điều dưỡng, rồi làm hộ lý, rồi làm tất tần tật. Mình phải dùng nghệ thuật giao tiếp để làm cho họ nguôi đi cái giận này, giảm đi sự buồn bã này, hay là làm dịu đi những cái cơn đau này. Đó là chị nghĩ là người điều dưỡng cũng phải là như người nghệ sĩ. Anh nghĩ công việc điều dưỡng của anh nó cũng giống như là một người nghệ sĩ đó, cũng sẽ có rất là nhiều lúc mình thăng hoa, mình sẽ được công nhận như thế này, rất là nhiều thứ, nhưng mà cũng có lúc mình sẽ gọi là vì một cái vấn đề gì đó thì mình sẽ bị tụt xuống. Nhưng mà thôi, nghĩ lại cuối cùng thì mình đã chọn cái nghề này, mình đã yêu nó, mình đã làm nó thì chắc chắn là mình phải cố gắng để mình làm nó hết thôi, chứ nếu mà mình buồn hoài thì cũng không có được gì hết. Mình là một người nghệ sĩ, nhưng mà nghệ sĩ của mình thì chưa bao giờ được đứng trước ống kính, ánh đèn của sân khấu thôi. Nghĩa là bác sĩ thì phẫu thuật bằng trí óc, nhưng mà
điều dưỡng chúng tôi chăm sóc bằng con tim. Mỗi ngày công việc của họ phải đối diện với âm thanh, chạy đua với thời gian, luôn giữ một tinh thần thép và còn là một nghệ sĩ tâm hồn. Họ đã chọn cái nghề điều dưỡng, chăm sóc cho bệnh nhân, cũng như là cái nghiệp phát triển và cống hiến cho ngành y.